đừng vào đây. Buông ra coi. Chị, em muốn chị cho em cái ghế phó giám đốc ngay bây giờ. Sao? Em mới nói gì? Em muốn chị cho em cái ghế phó giám đốc ngay bây giờ. Em Ừ? Em còn đang đi học mà muốn làm phó giám đốc. Phó giám đốc như em chắc 2 tuần thôi là công ty chị phá sản luôn rồi. Ủa mà sao thiếu gia không về xin làm phó giám đốc ở công ty của ba thiếu gia đó? Thì chú Tư thân yêu của chị, người ba quý mến của em vừa mới nghỉ học đòi qua đây làm phó giám đốc thì ông chửi em xối xả luôn, rồi còn khóa thẻ của em nữa. Bây giờ em trở thành người vô sản rồi, mới qua đây này nhờ người chị họ thân yêu giúp em đó. Chuyện gia đình của em tại sao lại đến đây nhờ chị giúp? Thôi ông Tướng ơi, đi về cho tôi làm việc, đừng có đến đây phá công ty của tôi nữa. Chị, cái công ty chị lớn như vậy nè, em chỉ xin chị một cái ghế phó giám đốc nho nhỏ thôi mà chị không cho em được hay làm sao? Em thông minh như vậy nè, lại có gen di truyền của nhà tài phiệt, cái gì mà em làm không được? Em không cần học cũng giỏi hơn khói người nữa. Chị tin tưởng em đi, em không làm chị thất vọng đâu. Em nghiêm túc hả? Ừ. Thôi được rồi. Nhìn em có vẻ cũng quyết tâm nên chị sẽ cho em một cơ hội. Nhưng mà không phải là phó giám đốc ngay bây giờ. Chị sẽ thử việc em ở 2 vị trí. Nếu như em làm tốt 2 vị trí nhỏ này thì cái ghế phó giám đốc phòng kinh doanh sẽ thuộc về em. Còn nếu như mà em không làm được tốt thì em phải chịu thua rồi đi về, không được đến đây phá chị nữa. Ok, được thôi. Thôi chị. Xuống. Trời ơi, kế toán hả? Chị nghĩ sao em thông minh như vậy á mà chị bắt em ngồi đây gõ bàn phím như vậy? Chị coi thường em quá đó. Thì em cứ làm thử đi. Được thôi. Em phân loại mấy cái dữ liệu này giùm chị đi. Ủa, mấy cái này làm sao? Của em, mấy cái này đơn giản mà. Em dùng Excel để áp dụng hàm cho nó phân loại thôi chứ có gì đâu. Hiểu rồi. Ủa em ơi, Excel gõ số thứ tự từ 1 đến 1000 mà em bấm từng số vậy rồi nào mới xong? Cái này á là dùng xung chứ sao dùng hàm ép được? Trời ơi, em tính thiếu 2 số 0 rồi nè, em tính lại đi. Thôi, dẹp đi, khỏi làm nữa. Gì mà đứng nói hoài sao mà làm được? Nè, khỏi làm đi. Sao? Mới chưa đầy 1 tiếng đồng hồ thôi, em muốn bỏ cuộc rồi hả? Người gì đâu mà nhanh mất kiên nhẫn quá vậy? Chị coi nhân viên của chị kìa, đứng kế bên em á lại nhảy hoài sao mà em làm được? Nè, mấy người coi đúng phải không? Đứng mà lại nhảy vậy mấy người làm được không? Đúng không? Đó chị thấy không? Đâu có ai làm việc được đâu. Sếp ơi, sự thật á là Hải không phù hợp làm việc văn phòng. Em đưa những cái hồ sơ dữ liệu rất là đơn giản mà Hải còn làm không được nữa, làm ảnh hưởng mất thời gian của cả team luôn á. Nè, cô nói chuyện cho đàng hoàng nha. Tại vì năng lực quản lý của cô yếu kém, tự nhiên chuyển qua trách tôi lần sau. Thôi được rồi, em cứ làm việc của mình đi. Chị sẽ đưa Hải qua bộ phận khác để làm. Dạ, cảm ơn chị. Chị Sao? em không có làm bảo vệ đâu, mất mặt quá. Em đã hứa với chị rồi mà.
Với lại cái công việc bảo vệ này chỉ có trông coi tòa nhà thôi, chứ có gặp cái gì khó khăn đâu mà tính toán. Nếu mà cái chuyện nhỏ như vậy em cũng không làm được, vậy em chịu thua đúng không? Thua gì mà thua. Ừ, thì chỉ đứng có một ngày hôm nay thôi. Mà chị đừng có quên là chị đã hứa gì với em đó nha. Tất nhiên là chị nhớ. Làm đi. Nè cậu, tôi kêu cậu á. Tôi hả? Đúng rồi, trong giờ làm việc mà sao cậu ngang nhiên vô đây ngồi vậy? Thôi, đứng ngoài này nắng lắm. Với lại tôi vô đây cũng có chết ai đâu. Người ta đi đi lại lại, có ai ảnh hưởng gì tới mình đâu. Mà phải đứng canh làm cái gì? Cậu nói vậy mà nghe được à? Dù đứng không ngồi không thì vẫn là cái nhiệm vụ của cậu ở đây. Lỡ cướp nó chạy vô á, cậu có cản kịp không? Ừ. Thôi, nhưng mà nắng lắm. Hư da của tôi hết. Với lại tôi có võ đâu mà cản ăn cướp. Lỡ tôi có chuyện gì á, không có đền được không? Cậu đi làm bảo vệ mà sợ đen da, tổn hại thân thể. Ha, vậy cái đầu tôi nè, cậu lên ngồi làm nội tôi luôn đi. Thì ông đợi đi. Khi nào mà tôi lên làm giám đốc á, người đầu tiên tôi đuổi là ông đó. Bảo vệ gì mà không biết thân biết phận. Ông biết tôi là ai không? Mà ông muốn nói gì nói. Sai gì là sai hả? Nè, tôi nói cho cậu biết, cả công ty này ai cũng biết cậu là đứa con trai lười biếng. Ha, mà cứ tưởng mình giỏi, được chiều riết á, đâm ra hư đốn. 18 tuổi không chịu học hành, bây giờ đứng đây á, không hách da vậy. Cái gì? Ông nói ai ảo tưởng? Hắc dịch hả? Tôi nói cho ông biết nha, ông chỉ là một thằng bảo vệ quèn thôi. Ông nên giữ cái miệng của ông lại. Kẻo cái miệng lại hại cái thân đó. Quèn hả? Tôi nói cho cậu nghe, cậu chỉ là một đại gia dựa vào ba mẹ. Ha, bây giờ người ta không cho dựa nữa thì té thôi. Ha, quyền thế, tiền bạc. Mang danh thiếu gia hả? Thiếu gia thì sau này làm ra trò trống gì? Thùng rỗng kêu to. Thái, em làm cái gì vậy? Em ra đây. Chị, em có làm cái gì đâu. Tự nhiên ông nói này nói nọ em thì em quýnh cho ông chừa cái thói đó thôi. Em đến đây để làm việc, không phải để kiếm chuyện. Em có biết là làm như vậy mất mặt chị lắm không? Mệt mỏi em quá rồi, bây giờ em muốn làm gì em làm. Chị không muốn quản em nữa. Chị, nhưng mà Nè, em ăn đi. Cả ngày hôm nay em thấy sao? Em chịu thua chưa? Dạ, em chịu thua rồi. Công ty chị toàn những người dữ dằn không à. Không phải là người ta dữ dằn, mà là em chưa đủ năng lực. Thì dù em có đi đâu, làm công việc gì cũng sẽ bị người ta chửi như vậy thôi. Nhưng mà thà là người khác chửi trước mặt mình còn biết sai ở đâu để sửa. Bộ em tưởng là chị rảnh rỗi lắm hay sao mà giao cho em công việc tính toán với lại làm bảo vệ. Vậy là sao hả chị? Đúng á, là làm sếp thì không cần phải trực tiếp tính toán gì hết. Nhưng mà em phải có tư duy để nhìn vào mà biết những giấy tờ mà cấp dưới mang lên cho em sai ở đâu, đúng ở đâu. Vậy chị còn công việc bảo vệ. Em đó, em lớn rồi mà đối nhân xử thế, giao tiếp với người khác và trách nhiệm với công việc của em vẫn còn tệ lắm. Thật ra tất cả công việc, tất cả vị trí đều có giá trị như nhau hết. Em không thể nào nghĩ xuất thân của mình cao hơn mà khinh thường người khác được. Em làm sai, họ chửi em mà em còn chửi còn đánh lại họ nữa. Em nghĩ coi, nếu em là sếp giống chị mà có một nhân viên chỉ có nhận lương rồi muốn ăn không ngồi rồi, muốn công việc nhàn rỗi giống em vậy á, thì em có chịu không? Một người lãnh đạo giỏi, một cấp trên có tầm nhìn, biết cách đối nhân xử thế và có tư duy thì mới có thể đem cái tập thể đi lên được.
Nhưng mà trước đây em có cần biểu hiện ra gì đâu. Người ta vẫn phục tùng khen ngợi em hoài đó. Đó là vì họ nể sợ quyền lực của ba em thôi. Ba em cho họ được nhiều lợi ích trên thương trường, chứ không phải họ thật lòng muốn khen em. Xã hội là như vậy đó. Khi mà em có tiền, có quyền thì tất cả mọi người sẽ nói những điều em muốn nghe. Còn khi em không có một xu dính túi thì họ sẽ nói những điều mà họ nghĩ. Không có tiền, không có địa vị, không có quyền thế thì em chẳng là gì trong xã hội hết. Vậy mà từ trước tới bây giờ em tưởng người ta khen em là thật không à? Thôi, quay về xin lỗi ba rồi chăm chỉ học hành đàng hoàng đi. Đừng có tự cao tự đại nữa. Chị mà nghe em khen bản thân của mình là đã thấy thất bại trước mắt rồi. Dạ. Vậy em về trước nha. Chào sếp. Sếp thấy tôi diễn hay không? Tới nỗi thiếu gia bị kích động mà đánh tôi bầm mặt luôn nè. Cho chùa lắm, ai biểu chú diễn lố thôi chị. Nhưng mà muốn dạy thiếu gia đó thì phải diễn như vậy, để thiếu gia bị kích động, tức giận thì mới đạt được chứ. Nhưng mà nói thật nha sếp, nếu không có sự đồng ý của sếp Thư á, 10 mạng tôi không dám giỡn mặt là khinh thường thiếu gia vậy đâu. Ba cậu Hải á, mà không biết được ông tìm tôi á, chắc tôi trốn luôn. Cảm ơn chú nha. Cảm ơn em nữa. Chú cầm ít tiền này mua thuốc. Thôi, giúp sếp á, mà để cho cậu Hải tỉnh ngộ được á thì tốt rồi. Thôi, được rồi sếp ơi. Thôi, chú nhận đi. Thôi, cảm ơn sếp nhiều nha. Cảm ơn hai người nha. Chào sếp. Em về trước nha.